Sao mẹ? Trời ơi. Yeah. Đậu rồi hả? Hỏi gì? Rồi. Cái tờ giấy của con là tờ giấy của con là tờ giấy gì? Đúng rồi, con mờ. Nó hỏi gì Nam? Nó hỏi tiếng Việt. Rồi mẹ cái đóng tiền mẹ cái đóng tiền gửi về nhanh không? Mẹ hỏi mấy ngày nó nhận được? Vui. Rồi mai con mua vé máy bay cho mẹ hả? Nó không coi giấy tờ của nó không coi giấy tờ của con luôn hả? Đậu rồi. Bây giờ nó cười, nó đánh ra chụp cho nó, xong nó chúc mừng cô đi vô phòng nhất. Cô bị mừng tàn sát luôn cả Mỹ luôn. Vô gặp Mỹ đẹp trai á. Mẹ vừa dở kim khăn ma miệng ra, mẹ nó xin chào. Nó nói chào, nó hỏi nó coi cái bà mẹ nó đóng chụp nó chỉ đưa lên cái mạng lưới á. Rồi xong rồi đầu là mẹ đứng đàng hoàng rồi mẹ cười rồi nó hỏi 2 câu đó, xong nó chúc mừng cô rồi lấy cho người ta lấy cái video chúc mừng cô đó hả? Đó, nó chúc mừng cô, nó lấy cái con ba là tất nhiên là đâu có gì. Đúng rồi. Rồi mẹ mừng tôi đi quen tôi kêu nha, tao kẹt cái hồ sơ tao mà tao quen cái đó tôi quên nó rớt tụi luôn tôi mừng. Tôi thấy mày Dũng mà đang đứng ở trong á, Dũng già. Dạ. Đã đậu rồi rớt. Mẹ đi xong rồi mẹ đi ra chứ thành ra dám hỏi bẻ con bởi còn đang đứng đó nè, xong đâu có dám hỏi. Xong rồi nó cho mình đi, nó không cho mình đứng lại. Đúng rồi. Thì thứ tự đó. Nhưng mà mấy lúc đầu vô nó có lấy gì hồ sơ của mẹ nó scan lên máy không? Nó lấy hồ sơ của mẹ cái tập mà mẹ chụp mà mẹ cái tập 2 cái tập đầu tiên á, nó cắt ra nó cắt xong lấy lại khúc. Còn vấn đề thay xanh của đồ nó có coi cái tập hồ sơ mà cắt cái hình mẹ lần đầu tiên mà con An nó chép ra á, màu á. Đúng rồi. Đó, nó cắt ra chụp xong nó lấy 2 miếng. Rồi, còn kêu nó biểu bắt giữa cái cô để cái con bé mà chuẩn bị vô phỏng vấn á. Rồi bắt đầu vô trong đó là ngồi chờ xong rồi tới kêu cái thằng mà đứng đó nó cô lại tổng số 6, cô lại trên chỗ số 6 nó đặt 6. Rồi mẹ tới cái bàn số 6 mẹ đứng và mẹ tháo mà khẩu trang ra rồi mẹ tháo gương ra mẹ chào nó. Nhưng mà mẹ đứng đó mẹ nghe hết người ta phỏng vấn người ta cái gì luôn mà phải không? Tao nghe cái mẹ đâu để tên tao đổi lại tao chào đã rồi cho mày. Mày nghĩ sao tao lo thằng tao chưa xong rồi tao lo cái chuyện đó nữa. Nhưng mà trước mẹ ngồi chờ á, thì cái hành giới á nó cũng gần bên cái cổng mà cái cổng á, cái đứa nói to, nó nói là đi du học với nhau là phỏng vấn tiếng Anh không, nó nói tiếng Anh không. Đó cái 2 vợ chồng thằng Ấn Độ với 2 đứa con á là bị trục chặt cái gì rồi nó không cho vô phỏng vấn, nó biểu đi về làm cái gì nó nói tưởng Anh này mẹ không nghe. Tại thằng đó nó cười mẹ đó. Rồi 2 vợ chồng nó đi ra. Cho nên mẹ nói con nó hay còn hơn. Nó hỏi 2 câu nó dễ ợt, 2 câu dễ ợt nó chồng mẹ nói cái rẹt. Thì mày nói mà nó rẹt nó dễ dàng và lịch sự. Hỏi cô, mà nào nó hỏi cô có mấy đứa con mẹ không có nghe, tại nó nói tiếng Mỹ mà nó nói lỡ. Nó nói cô không nghe mà
nó nói là cô có mấy đứa con, rồi nó lao ra con nào biết rồi, xong mẹ nó đi là cô có 5 đứa con, một đứa ở Nhật, một đứa ở Mỹ, còn 3 đứa ở Việt Nam. Rồi ok, nó nhẹ nhàng để sướng. Ông cả ông còn Mỹ đâm tiền trai. Rồi nó hỏi là và lần đầu tiên cô đi Mỹ chơi hả? Nó dạ. Rồi nó làm nó chúc mừng cô rồi lấy video. Mừng quá chị. Được rồi. Vẽ video lại không bò. Nó trẻ bắt bò với mệt á. Vì trong cái hồ sơ in màu ra, trong đó nó hỏi hết thông tin rồi, nó hỏi hết là con cái, nó hỏi hết bao nhiêu đứa con, nó hỏi hết, rồi ngày tháng năm sinh nó hỏi hết, rồi chồng làm cái gì nó hỏi hết, phải điền hết cái sách nó 10 mấy trang á, rồi nó hỏi con bên này làm gì, trong đó nó phải điền vô hết địa chỉ là số phone, email rồi có hết trong đó, cho nên để ngày mai con vô con coi email nó có báo gì cho mình không, rồi xong cái gì rồi con nói mày biết, rồi nhưng mà mày thấy đi với là cái tờ thư mời của con nó đi vô trong cái chỗ mà phỏng vấn á, nó hỏi ai không biết, rồi bị rầu bị cầu nguyện bị dễ sợ luôn, xong nó vô cái đầu nó bật vô cái quầy của nó, bật vô quầy đó nó nói chúc mừng cô không sao, rồi chúc mừng cô, rồi nó đánh kịch để dán kịch vô chúc mừng vô cô vô phỏng vấn đậu đó, mẹ đi vô đó không. Còn cái bà nhỏ kia nha, nó nói là nó mờ mấy thằng và bảo vệ là nó mờ ra, nó nói nhiều chỗ đó là phải lắng nghe chứ nó phải là mà cãi với người ta được. Tại hồ sơ đầy đủ hết mà. Nó nói bị nghe cái cô đó nói là cái thư mờ á là biết sai, nói gì á. Mẹ biết sao không? Cái thư mờ á, tại vì lúc đầu á con đặt lịch cho mẹ là tháng 10 12 tây tháng 10 mới phỏng vấn. Thì cái thư mời con mới in ra là tháng 9. 1 tháng 9 con mới viết, con in ra đó là 09 quẹt cái 01, nhưng mà phải gì không biết không đúng nữa. Ta xong rồi cái bữa đó đi làm, bữa đó của thư mời hình như in cái mới mà con không biết ra mày chụp hình cái thư mời là mày nói mẹ chứ cái hồ sơ này là dịch vụ làm hay là ai làm? Cái mẹ trả lời là con trai cô đó làm, đúng không? Đúng rồi, đâu có nhờ ai đâu. Ta không có trả lời dịch vụ, tôi nói con trai của cô đó nó làm và nó điền vô hết. Cái cô lớn tuổi rồi cô không có rành cái này. Rồi mình... lát nữa nha, lát nữa các hồ sơ kia nó có hỏi y cho mẹ, nói cái hồ sơ này dịch vụ làm hay là ai làm. Cái con bé nó nói là nó tự ghi, nó tự làm. Xong nó nói chứ đến thành nó nói là sai rồi. Nó sai rồi cái đầu cô cái con đó nó nói là sai chỗ nào, nó là tôi đã nói sai là giờ làm lại. Trời chị nó không nói sai chỗ nào luôn. Trời nó chúa mồm. Mẹ nói sai thì mẹ rồi. Vậy là hồ sơ của mình làm đúng, nhưng mà chỉ có cái thư mời nó sai sót thôi. Dạ đúng rồi, nó có cái gì đó, nó cũng có cái gì chút. Rồi cho nên là nó cho mẹ vô phỏng vấn đó. Không phải hơi đơn giản đâu, tôi con tưởng. Còn vô cho cô gặp thằng Mỹ nha, xấu ô mẹ cái đầu cái thằng đó nó nói là mời cô vào ô số 6. Đó con Mỹ điền đó nha, phỏng vấn rồi lắm, phỏng vấn gì mà lâu dễ sợ luôn. Còn cái ông đầu nó mời mẹ vô, có bà Lợi đó, bà Lợi vợ cậu Dũng á. Dạ biết Nó hỏi bẻ gì không biết mà nó đưa lại bẻ cái hộ chiếu, nó không có nhận hộ chiếu. Vậy là rớt rồi. Rớt vậy đó. Mẹ lúc mẹ ra rồi là bẻ đang đứng lên cái phòng, bẻ đang đứng ở ô số 4 hay sao á. Nhưng mà mẹ chỉ làm gì thôi chứ không có dám đồ, mình phải lịch sự giữ im lặng chứ. Mẹ đi giơ tay vậy là nói là tất nhiên là mẹ đã đi ra rồi. Rồi xong rồi bắt đầu cái là ra like nó Facebook của bẻ, nó hỏi bẻ, nó nói nó trả hộ chiếu cho mợ. Rồi trả hộ chiếu là về làm lại, nó thu hộ chiếu lại. Bây giờ nó không có màu xanh màu hồng của con à, nó thu hộ chiếu là lậu mà nó trả hộ chiếu là rớt. Đúng rồi, nó thu hộ chiếu là lậu, nó trả hộ chiếu là rớt.